យកទៅចូលស្នេហ៍បាត់នេះញ័រញ័រកាត់ទៅកាត់អេញ័រញ័រlấyបាច់មកទឹកបាញ់មែវណាយើងហ្នឹងឯងណាតោះនេះតាមថ្មចូលហ្មងsâu rồi. Biết từng lỗ thế. Ôi đó cô. Sai vậy mà. Chớp trời. Chào bác. Chị ôn ngự rồi. Ôn ngự không chị. Bạn có mình lên cho chị, rồi nó chúc mình đó, ông đừng ngon một cái kia. Một ngôi này để chị cả. Trông mẹ tay chi muốn ấy đi được. Lớn, nhưng ba cái bãi trong chi món rồi. Cái ba chân của tôi bị hang trộm chiên có vượt tay hỏi chân là dân khơi hà coi có khôi pi sờ lấp, coi khôi pi sờ lấp hay anh ấy cứ coi để phụ nhóm đại chỗ, coi để phụ nhóm đại chỗ cứ coi năm son đập mùi và sờ lấp coi năm son đập mùi dân đại chỗ chun quát hay vó cứ ba là lấy cái dương ban cho hơi rồi róa chẳng nhom tầm mưa lai data mưa lai data không là coi à chẳng bao nhiêu mấy nhà coi sập mấy cứ nhom đã nơi lọc lấy đập buồn tay nhom mưa trắng ấy cứ nhom mưa từ lửa từ vol phú hay vol tiệp ấy nè battery minimum battery maximum battery state of charge chẳng ở nhâm trong bị chạy bẹp tha nâng pê na đài là cối cứ vol cua hay nâng vol tiếp viên nơi các bài khné mình là khóm son chạch bẹp vol mình là bờ cầm liệt bảo vía khóm son chạch bẹp vol cứ vi lò mình thà cối viên nơi các bài khné minimum hay nâng maximum vì các bài khné chẳng là cối nó bị smart khné lò màu chẳng mà sân như cầm liệt rồi bây giờ cối cua hoặc cối tiếp lơ son chạch bẹp vol hơi nâng cứ vì ớt sơ lò tế và nâng chừng mơ tam nâng chẳng cái này chia cùng lật bao nhóm ấy nó tam bao sau bao chạy cái chạy xoay cái xe đạp chai của quát cứ sai xâm muốn chạy buồn chẳng dương mà mơ nó vì dương khơi thả coi bao con là lơ lán và lời trắng nó cứ vì lơ pi cam với bay cam này chẳng sọp mà bánh cứ coi ní lọ và dương vừa hỏi dương bà lên tới cứ vì lọ và có đạch phải ban rồi nó sẽ bong ôn miền trầm ngõ rồi môi cỏ miền pành hà rực chân đấy ngó xua tẹt to mà lấy tu sạp nhom bán và ngày
chẳng chui chôn lấy khang của nhóm cứ dương miền ai cái tê miền bò bị sao mà chui chôn trầm trời và chẳng ó côn cho mệt liệt mà